And then when you start to come down, Và sau đó khi mà các anh chị bình tĩnh lại, it's biofeedback. nó giống như là một cái sự phản hồi lại một cách. It sounds like the water just coming and. Và cái sóng nước nó chỉ có vỗ rất là nhẹ thôi. And pretty soon. Và rất là sớm. You hear birds. You hear birds. Các anh chị nghe được cái tiếng chim hót. And you're in alpha. Và đó là cái sóng alpha. It's a biofeedback. Đó chính là cái sự phản hồi của cái trong cơ thể của mình. Not too expensive. Cái đó nó không có mắc lắm. Yeah. Have you ever tried this? You have a mousse? Oh yeah. I'm thinking you probably already have it. Yeah. This is like the secret. Đây là một bí mật. But when you read the book, nhưng mà khi mà các anh chị đọc sách đó, you don't understand. Các anh chị thì sẽ chưa có hiểu đâu. So we give you the tools. Chúng tôi cung cấp cho các anh chị một công cụ. So you can practice. Để các anh chị có thể thực hành được điều này. Yeah. You ready? Các chị sẵn sàng chưa ạ? Yeah. Yes. When I started with my mentor, I was running a business selling kites. Khi mà tôi học với người thầy của tôi thì tôi đang phát triển một công việc kinh doanh về bán diều. Selling $80 a day. Tôi bán được 60 đô một ngày. I was losing money every day. Và mỗi ngày là tôi đều bị mất tiền hết. And when you're young, you don't have too much money to lose. Và khi mà các chị còn trẻ thì các chị không có nhiều tiền để mất. So I was underwater. Vì tôi như đang ở dưới nước vậy đó. I needed success. Tôi thật sự cần thành công. My mentor said, "What is your goal?" Và thầy của tôi hỏi là mục tiêu của con là gì? He told me to set a goal I don't think I can achieve. Ông ấy nói tôi là tôi phải thiết lập một cái mục tiêu nào đó mà tôi không nghĩ là tôi có thể hoàn thành được. Set a big goal. Một cái mục tiêu thật là lớn phải không? I finally said, "Okay." Tôi cuối cùng tôi nói là ok. $2,000 a day. 2.000 đô mỗi ngày. In a shop. Ở trong một cái cửa hàng. A little bigger than this right một cái here. cửa hàng nhỏ như là ở đây thôi. Small. Rất là nhỏ. Okay. He taught me how to think. Và bây giờ ông ấy hướng dẫn cho tôi những cái cách làm. But I practice every week. Và tôi thực hành điều đó mỗi ngày. Less than 2 years. Và chỉ có trong chưa đầy 2 năm. My shop doing over $2,000 every day. Cửa hàng của tôi đã đạt được mức doanh số 2.000 đô mỗi ngày. Selling kites. Bán những cái con diều. He said, "Okay, what's your next goal?" Ông ấy nói ok, vậy thì mục tiêu tiếp theo là gì? When you close the door of your mind to negative thoughts, the door of opportunity opens to you. Khi mà bạn đóng cánh cửa của những cái tư duy tiêu cực thì cánh cửa của những cơ hội mở ra đối với bạn. Next. I want to be a millionaire. Tôi muốn trở thành một người triệu phú. I want to prove what you are teaching. Tôi muốn chứng minh những gì mà thầy đang dạy cho tôi. I want to prove it if it's right or if it's wrong. Tôi muốn chứng minh là liệu là ông ấy đúng hay là sai. I'm gonna dream to be a millionaire. Tôi có một cái giấc mơ để có thể trở thành một cái người triệu phú. I start coming up with an idea about yo-yo. Tôi có một cái ý tưởng đối với con yo-yo. My idea very simple. Cái ý tưởng của tôi rất là đơn giản. It's like karate. Nó giống như là bộ môn karate vậy đó. My yo-yo. I make a system where kids practice a trick. Và khi mà cái hoạt động này là khi mà mấy đứa nhỏ mà nó có những cái thủ thuật mà những cái mẹo á. When they can accomplish the trick. Và chúng có thể hoàn thành được một cái hoạt động như thế này. They get a stamp. Thì chúng sẽ được một cái đóng dấu. They can accomplish each trick. They get a stamp. Cứ mỗi lần chúng hoàn thành được một cái màn như thế này thì chúng sẽ được một cái màn đóng dấu. They make 10 tricks. Và chúng làm được 10 cái hoạt động như này. Yeah. They make 10 tricks. They become white belt like karate. Khi mà làm được 10 cái thủ thuật này thì chúng sẽ được là đai trắng giống như karate vậy đó. They get to the harder tricks. Và tiến lên những cái cấp độ khó hơn.
They can do harder and harder tricks. Và chúng có thể tiếp tục là nâng cấp lên những cái mức độ khó hơn nữa. What is your favorite food in Vietnam? Đồ ăn mà các anh chị yêu thích ở Việt Nam là gì ạ? Phở. Ăn phở. Think the phở? Thì mình làm tạm nó phở nha. How you get around Hanoi? Bây giờ mình đi du lịch quanh Hà Nội bằng cách nào ạ? You start learning trick after trick. Tức là chúng sẽ học những cái cách này, sau mỗi cái này chúng sẽ được học tiếp theo. This is walking the dog. Đây là cách chó đi dạo. Okay? But you can make a dog jump through the hoop. Và khi có thể là làm sao để chó nó cắn vô trong cái đùi của mình. Oh. You see the dog? This is called dog bite. Đây là cái thế chó cắn. This is one of the black belt tricks. Đây là một cái mẹo mà dành cho đai đen rồi. The Eiffel Tower in Paris. Eiffel Tower ở Paris. Every trick they did, Và mỗi cái thủ thuật mà chúng làm như thế này they got a stamp, thì chơi sẽ có được một cái đóng dấu, star, một cái ngôi sao. This is one of the black belt tricks. Và đây cũng sẽ là một cái thủ thuật mà ở cấp độ đai đen. Somehow the kids call this one the black eye. Và chúng nó gọi đây là cái thủ thuật là mắt đen. Mắt bầm đó mọi người. That was almost the black eye. Ồ. Không gối nữa. I show you some of the black belt tricks. Và đây là sẽ một mẹo thủ thuật đai đen nữa. Oh. Vừa túi luôn rồi. The system, Và cái hệ thống này the kids lined up around the block. và bọn trẻ đứng xếp hàng trong những cái tòa nhà